Chắc hẳn chúng ta đều nhận thấy, dạo gần đây, các sân bay trên khắp châu Á đột nhiên siết chặt việc giám sát y tế. Những hình ảnh này gợi lại một ký ức không mấy xa xôi, thời kỳ đại dịch Covid-19. Vậy thì chuyện gì đang xảy ra? Mối đe dọa lần này là gì mà lại khiến cả châu lục phải cảnh giác đến vậy? Vâng, từ Thái Lan cho đến nhiều quốc gia khác, các biện pháp kiểm soát dịch bệnh nghiêm ngặt đã được tái kích hoạt. Hành khách được sàng lọc rất kỹ, đặc biệt là những người có triệu chứng sốt hay các vấn đề về hô hấp. Và nguyên nhân đằng sau tất cả sự cảnh giác này là một loại virus có tên Nipah. Virus Nipah, đây chính là cái tên đang là tâm điểm của sự chú ý và lo ngại. Thực ra thì nó không phải là một loại virus hoàn toàn mới đâu, nhưng chính những đợt bùng phát gần đây đã đẩy nó vào trung tâm của sự cảnh giác y tế toàn cầu. Vậy chính xác thì, virus Nipah là gì? Nó là một loại virus zoonotic, nói một cách dễ hiểu là nó lây truyền từ động vật sang người, và vật chủ tự nhiên của nó chính là loài dơi ăn quả. Nhưng điều thật sự khiến giới khoa học phải lo ngại nhất về nó chính là mức độ nguy hiểm, thể hiện qua một tỷ lệ tử vong cao đến đáng sợ. Đây chính là con số đáng báo động đó. Theo Tổ chức Y tế Thế giới, tỷ lệ tử vong khi nhiễm virus Nipah có thể dao động từ 40 cho đến 75%. Để chúng ta dễ hình dung, điều này có nghĩa là cứ 4 người nhiễm bệnh thì có thể có tới 3 người không qua khỏi. Mức độ nghiêm trọng mà chúng ta đang đối mặt là như vậy đấy. Được rồi, để hiểu rõ hơn bản chất của mối đe dọa này, chúng ta hãy thử đặt Nipah lên bàn cân so sánh với một loại virus mà ai cũng biết, Covid-19. Sự khác biệt giữa chúng sẽ cho chúng ta thấy một bức tranh khá là bất ngờ. Nhìn vào bảng so sánh này, chúng ta sẽ thấy ngay những khác biệt cốt lõi. Về khả năng lây lan, may mắn là Nipah lây truyền kém hơn Covid-19 rất nhiều. Hệ số R0 của nó chỉ khoảng 0,48, nghĩa là virus này rất khó để bùng phát thành đại dịch. Thế nhưng, điểm đáng sợ lại nằm ở cột thứ hai, tỷ lệ tử vong. Nipah nguy hiểm hơn gấp rất nhiều lần. Và cuối cùng là triệu chứng, không phải hệ hô hấp mà chính hệ thần kinh và não bộ mới là mục tiêu tấn công chính của Nipah, có thể dẫn đến những hậu quả vô cùng tàn khốc. Vậy một con virus nguy hiểm như thế này, nó đến từ đâu và lây lan bằng cách nào? Việc hiểu rõ chuỗi lây nhiễm chính là chìa khóa để chúng ta có thể tự bảo vệ mình. Đây chính là chuỗi lây truyền điển hình của nó. Mọi thứ bắt đầu từ vật chủ tự nhiên là dơi ăn quả. Virus từ dơi có thể truyền sang các vật chủ trung gian như lợn hoặc bám vào trái cây, nước mật cây thông qua nước bọt hoặc chất thải của chúng. Con người sẽ bị nhiễm bệnh khi tiếp xúc với những nguồn lây nhiễm này. Cụ thể hơn một chút thì có 3 con đường lây nhiễm chính. Một là tiếp xúc trực tiếp với dơi hoặc lợn bị bệnh. 2, và đây là một con đường rất phổ biến, là thông qua việc ăn phải trái cây hoặc uống nước mật cây đã bị nhiễm bẩn. Và 3, virus cũng có thể lây từ người sang người, nhưng cần phải có sự tiếp xúc rất gần với dịch tiết cơ thể của người bệnh. Vậy thì trước mối đe dọa này, các quốc gia trên thế giới và cụ thể là Việt Nam chúng ta đang phản ứng như thế nào? Các biện pháp phòng ngừa đã được triển khai ra sao? Chúng ta có thể thấy những phản ứng rất chủ động. Ví dụ như tại Thái Lan, họ đã tái kích hoạt các biện pháp kiểm soát nghiêm ngặt, sàng lọc gắt gao tại sân bay và thậm chí cấm chăn nuôi lợn ở những khu vực có nguy cơ cao. Trong khi đó, tại Việt Nam, công tác giám sát tại các cửa khẩu và cơ sở y tế cũng đã được tăng cường, và Bộ Y tế cũng đã có những đánh giá ban đầu về tình hình. Và đây là những bệnh quan trọng nhất từ các cơ quan y tế Việt Nam. Nguy cơ virus xâm nhập là có thật, nhưng khả năng bùng phát thành dịch lớn trên diện rộng được đánh giá là thấp. Nếu có, khả năng cao sẽ chỉ là những ca bệnh nhỏ lẻ, đơn phát mà thôi. Được rồi, giờ thì hãy tập trung vào điều quan trọng nhất đối với mỗi cá nhân chúng ta. Mình có thể làm gì để tự bảo vệ bản thân và gia đình? Đôi khi, những hành động đơn giản lại có thể tạo ra sự khác biệt rất lớn. Để hiểu rõ tầm quan trọng của việc phòng ngừa cá nhân, chúng ta hãy nhìn vào những bi kịch có thật đã xảy ra. Những câu chuyện này cho thấy một thói quen tưởng chừng như vô hại có thể dẫn đến hậu quả khủng khiếp đến mức nào. Đây là lời kể đầy đau xót của một người đàn ông ở bang Kerala, Ấn Độ. Anh đã mất cả cha và 2 người em trai chỉ vì một thói quen khá phổ biến ở địa phương, ăn những trái cây bị rơi hay những quả bị rơi hoặc sâu bọ ăn dở trong vườn nhà. Một hành động đơn giản nhưng đã phải trả một cái giá quá đắt. Một câu chuyện bi thảm tương tự cũng đã xảy ra ở Bangladesh. Một cậu bé đã qua đời sau khi uống nước mật hoa trà là sống, chưa qua chế biến, thứ nước này đã bị nhiễm virus từ dơi. Những câu chuyện này củng cố một thông điệp mạnh mẽ về sự nguy hiểm tiềm tàng từ các sản phẩm tự nhiên bị nhiễm bẩn. Những cái chết thương tâm này không chỉ là những câu chuyện buồn, chúng là một lời cảnh tỉnh, một lời kêu gọi hành động mạnh mẽ cho tất cả chúng ta.
về việc cần phải thay đổi nhận thức và những thói quen sinh hoạt hàng ngày. Và đây là những khuyến cáo cụ thể từ Bộ Y tế Việt Nam mà tất cả chúng ta cần phải ghi nhớ. 1. Luôn ăn chín, uống sôi. 2. Rửa sạch và gọt vỏ trái cây cẩn thận trước khi ăn. 3. Và điều này cực kỳ quan trọng, tuyệt đối không ăn những loại quả có dấu vết bị động vật cắn. 4. Không uống nước mật cây hay nhựa cây khi chưa quá xử lý. Và cuối cùng, nếu trở về từ vùng có dịch và có các triệu chứng như sốt, khó thở hoặc các vấn đề thần kinh, hãy đến ngay cơ sở y tế gần nhất. Cuối cùng, sự xuất hiện của Nipah một lần nữa nhắc nhở chúng ta một bài học thật sâu sắc. Cuộc chiến chống dịch bệnh không chỉ nằm ở những biện pháp y tế vĩ mô, mà nó bắt nguồn từ chính những hành động, những thói quen nhỏ nhất của mỗi cá nhân. Phải chăng sức khỏe của cả cộng đồng thật sự được xây dựng từ nền tảng của ý thức và sự cẩn trọng trong sinh hoạt hàng ngày của mỗi người? If you enjoy this video, please like, share, subscribe and hit the bell to the later update from my channel. Thank you for watching till the end and see you in the next video.